Có phải Rạch Giá là chỗ con rạch mà nơi cửa biển mọc nhiều cây giá nguyên sinh hay không? Theo sử liệu Việt Nam, địa danh Rạch Giá xuất hiện cách đây khoảng 4 thế kỷ, vào khoảng cuối thế kỷ thứ 16, đầu thế kỷ thứ 17, với tên gọi ban đầu là Rạch Cây Giá. Những người ở vùng Ngũ Quảng vì nhiều mục đích khác nhau xuôi về phương Nam để tìm phương kế sống đã đặt chân đến vùng Rạch Giá ngày nay. Họ thấy nơi ven biển có hai con rạch ăn thông với nhau và chạy gần như song song ôm lấy một cù lao rồi trổ ra biển. Vì là vùng cửa sông nên trên cù lao mọc nhiều cây giá, là một loại thực vật thân gỗ cùng họ với mắm, nước. Thấy mặt đặt tên, những người đến trước đã đặt tên cho khu vực này là Cù Lao Giá. Con rạch bám riết cù lao là Rạch Cây Giá. Lâu dần để thuận lợi trong giao tiếp, con cháu sau này mới chính thức đặt tên cho mảnh đất ấy là Rạch Giá. Còn những thầy nho quen dùng từ Hán gọi là Giá Khê. Tên gọi Rạch Giá rất đơn giản và đậm chất dân gian Nam Bộ. Về sau, dân cư nơi này sinh sống ngày càng đông đúc, phát triển thành chợ, thành phố, thành thị tư và Rạch Giá trở thành trung tâm kinh tế chính trị của tỉnh Rạch Giá, sau này là tỉnh Kiên Giang. Nhà văn Sơn Nam, người con của quê hương Rạch Giá đã từng phát biểu: xứ quê của tôi là con rạch mà nơi cửa biển mọc nhiều cây giá nguyên sinh. Cây giá giờ đã biến mất nhưng đã để lại một địa danh, một thành phố hiện đại, Rạch Giá. Địa điểm du lịch Rạch Giá Kiên Giang thú vị không thể bỏ qua. Cổng Tam Quan. Ngay khi đến Rạch Giá, bạn đã có thể thấy cổng Tam Quan. Đây được coi là biểu tượng của thành phố Rạch Giá. Bạn sẽ ấn tượng ngay với công trình được thiết kế theo phong cách truyền thống của Việt Nam, gồm 3 ô cửa hình vòng cung, xây dựng kiên cố. Gần nửa thế kỷ, cổng Tam Quan là niềm tự hào của Kiên Giang, luôn mở rộng đón chào khách tứ phương đến thăm. Chùa Tam Bảo. Chùa Tam Bảo là ngôi chùa cổ kính có niên đại từ thế kỷ thứ 18, tọa lạc ở đường Sư Thiền Ân, phường Vĩnh Bảo, thành phố Rạch Giá. Đây là nơi gắn liền với cuộc đời tu hành của Hòa Thượng Thích Trí Thiền và còn là trụ sở, tòa soạn tạp chí Tiến Hóa, một trong những tờ báo tiên phong của phong trào cách mạng Việt Nam. Chùa do bà Dương Thị Cán, tục gọi là bà Hoàng, dựng nên vào đầu thế kỷ thứ 19 để làm nơi tu hành. Lúc đầu chùa có kết cấu rất đơn sơ, vật liệu chính vẫn là tre nứa. Đây từng là nơi trú ẩn của Nguyễn Ánh trong khoảng thời gian lẩn tránh Tây Sơn. Vì thế sau khi lên ngôi, vua đã ban biển sắc tứ cho chùa. Năm 1917, Hòa Thượng Thích Trí Thiền đã cho trùng tu, xây dựng ngôi chùa bằng gạch ngói. Từ đó đến nay cũng đã trải qua nhiều lần trùng tu, mở rộng nhưng vẫn giữ được nét đẹp cổ kính, uy nghiêm. Du khách nếu đến Rạch Giá có thể đến nơi này để cảm nhận được sự yên bình. Đền thờ Nguyễn Trung Trực. Trong hành trình du lịch Kiên Giang qua Rạch Giá, đền thờ cụ Nguyễn Trung Trực luôn là điểm dừng chân để du khách viếng thăm và chiêm bái người anh hùng dân tộc trong cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc. Đền cách biển chỉ khoảng 100 m, nằm trên đường Nguyễn Công Trứ, phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Đây là ngôi đền lớn nhất trong số 9 ngôi đền thờ Nguyễn Trung Trực trên địa bàn tỉnh. Đền ở vị trí đối diện với dòng sông êm đềm, ngay sát cửa biển, rợp mát bởi bóng cây bồ đề. Trong chánh điện có rất nhiều bài vị thờ các vị chánh soái, chư vị hội đồng trăm quan cựu thần, tiền hiền, đồng bào nghĩa quân liệt sĩ. Đền có phòng thuốc nam từ lâu đời chữa bệnh miễn phí cho người bị bệnh và các gia đình nghèo khó. Đến đây, bạn như được trở về với chiến công xưa, được nghe câu chuyện thời Nguyễn Trung Trực lãnh binh kháng Pháp. Cứ vào ngày 26, 27, 28 tháng 8 âm lịch hàng năm, Rạch Giá có lễ tế anh hùng dân tộc Nguyễn Trung Trực. Đây là lễ hội lớn nhất của tỉnh Kiên Giang, cả về quy mô tổ chức lẫn số lượng người tham gia, trở thành một nét văn hóa đặc trưng của địa phương. Chùa Quang Đế. Chùa Quang Đế tọa lạc đường Hùng Vương, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Trước đây, khu vực chung quanh chùa là vùng đất hoang vu. Đến giữa thế kỷ thứ 19, một số cư dân đã chọn đất cất một ngôi miếu thờ Quang Đế gọi là miếu Vĩnh Lạc, theo địa danh của vùng. Đến ngày 29 tháng 11 năm 1852, vua Tự Đức đã phong sắc cho chùa để phụng thờ Quang Thánh Đế Quân, tức là Quang Vân Trường, và đặt tên chùa là Quang Đế từ đó đến nay. Chùa đã được công nhận là di tích văn hóa quốc gia có kiến trúc mang đậm phong cách của người Hoa. Đến nay, không gian chùa vẫn được bảo toàn nguyên vẹn như xưa. Chùa thờ tượng Quan Công, Châu Xương, Quang Bình và độc đáo có tượng ngựa xích thố với kích thước thật. Chùa Phật Lớn. Chùa Phật Lớn tọa lạc tại 151 Quang Trung, thành phố Rạch Giá, là một trong những ngôi chùa Khmer được hình thành và phát triển khá sớm vào khoảng năm 1504, thế kỷ 16, trên mảnh đất Kiên Giang.
Chùa đã được Bộ Văn hóa Thông tin, nay là Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, xếp hạng là di tích lịch sử nghệ thuật cấp quốc gia vào ngày 28 tháng 12 năm 2001. Chùa có kiến trúc Khmer truyền thống thể hiện rõ qua các mảng hoa văn trang trí, phù điêu, tượng Phật, tất cả đều được sơn son thép vàng, tượng Mahaprabhu 4 mặt, tượng các chim thần Mahakrut, tượng nữ thần, rồng hổ phù, tượng mãnh thú, tượng khỉ vân vân. Chùa không chỉ là nơi thờ Phật, nơi tu hành của các vị sư sãi mà còn là nơi sinh hoạt văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc Khmer. Chùa Láng Cát. Chùa Láng Cát tọa lạc tại số 325 đường Ngô Quyền, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang. Chùa thuộc hệ phái Nam Tông. Từ lâu đã được người dân địa phương và du khách biết đến như điểm dừng tâm linh và địa điểm tham quan du lịch hấp dẫn. Ngôi chùa này được thành lập vào những năm 1412 và có tên là Angkor Chum vì được điều hành bởi trụ trì người Campuchia. Sau đó, ngôi chùa được đổi tên thành Láng Cát. Theo người dân địa phương, chùa được đặt tên như vậy vì được xây dựng trên vùng đất cát cao nằm tại phía đông nam của thị xã Rạch Giá. Chùa đã được công nhận là di tích lịch sử văn hóa quốc gia mang hơi thở kiến trúc Khmer xưa, nên ngôi chùa này được trang hoàng rất lộng lẫy với màu vàng đặc trưng. Khi ghé thăm chùa, chắc chắn bạn sẽ có cảm giác như mình đang được lạc vào một ngôi chùa tại Campuchia như Angkor Wat bởi kiến trúc và cách bài trí khá giống nhau. Nhà bảo tàng Kiên Giang. Bảo tàng Kiên Giang vốn là dinh thự của một địa chủ phong kiến thời xưa, tọa lạc tại số 27 Nguyễn Văn Trỗi, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang, được xem là tòa nhà có kiến trúc đẹp và cổ kính nhất ở địa phương còn được lưu giữ đến nay. Ngôi nhà thường được dân địa phương gọi là cái nhà lớn, do ông Trần Nhuệ, một địa chủ lớn trong vùng cho xây dựng. Sau này ông Trần Quang Chiêu, tức là con thứ ba của ông Trần Nhuệ, thừa hưởng ngôi nhà, nên công trình còn có tên gọi là nhà ông Ba Chiêu. Với lối kiến trúc Pháp vừa hiện đại vừa pha trộn nét cổ kính của nhà cổ Nam Bộ, Bảo tàng Kiên Giang là nơi lưu giữ văn hóa, lịch sử, vùng đất và con người Kiên Giang vô cùng ấn tượng qua những hiện vật quý giá đang được lưu giữ cẩn thận. Nhà thờ Rạch Giá. Nhà thờ Rạch Giá tọa lạc tại số 25 Nguyễn Trường Tộ, thành phố Rạch Giá, hay còn gọi là nhà thờ Chánh Hòa Rạch Giá. Đây là một công trình kiến trúc thời Pháp thuộc mang đậm phong cách Tây phương. Nhà thờ được xây dựng bằng gạch đỏ với nét viền hoa văn trắng. Uốn lượn trên vòng mái rất tỉ mỉ, tạo cảm giác trang nghiêm khi bước vào nơi này. Khuôn viên được bao trùm bởi những tán cây lớn. Nhà thờ là nơi sinh hoạt, tín ngưỡng của giáo dân nơi đây. Mỗi buổi chiều khi tiếng chuông nhà thờ vang lên, cũng là lúc mọi người khép lại công việc của một ngày lao động miệt mài để về với tổ ấm nhỏ của mình. Nhà thờ cũng là nơi để người dân vui chơi và chiêm ngưỡng những hang đá nhân tạo rất bắt mắt vào dịp Noel hàng năm. Khu đô thị Phú Cường. Rạch Giá còn có những điểm tham quan hiện đại mà không thể không kể đến, đó là khu đô thị lấn biển đầu tiên của Việt Nam. Khu đô thị Phú Cường có diện tích 166 ha, trải dài 3 km dọc theo bờ biển Rạch Giá. Nếu có dịp đặt chân đến khu đô thị Phú Cường, hẳn ai cũng sẽ trầm trồ về một đô thị lấn biển hiện đại, được ví như thành phố kiểu mẫu của đồng bằng sông Cửu Long. Khuôn viên rộng lớn của khu đô thị có những căn biệt thự, nhà phố, căn hộ shop house được xây dựng theo phong cách kiến trúc phương Tây. Điều này biến khu đô thị trở thành một địa điểm check-in cực đẹp mà bạn nên ghé qua. Công viên văn hóa An Hòa. Công viên văn hóa An Hòa được xem là lá phổi xanh của Rạch Giá, có diện tích 52 ha, nằm ngay dưới chân cầu Rạch Sỏi, cách trung tâm thành phố khoảng 7 km về phía nam. Công viên được thiết kế hài hòa với thiên nhiên, có hồ nước rộng lớn bao quanh và nhiều cây xanh nên không gian rất thoáng mát và có nhiều hoạt động vui chơi, giải trí hấp dẫn.